đã lột dầu dòng di vật khác. Làm lòng công nao núng, xuống tỷ ta nhảy khi ngút trời, lớp lớp hàng hàng không rời tài kim. Tân thối gặp ràng chỉ bộ tư giao, nhìn xoay thác mong nghi dung tù. Chung đánh ta bởi mộng tham tàn, ta sống dung tù bảo vệ quê hương. Ta chung nghĩa tình tà gian, mảnh đất quê hương tổ tiên lưu truyền, còn trao cái thừa giữ nghiệp ông cha. Thần đổi giá về tông, vì đã thi ra môn lực. Thực chúa quân tấn công, đó chỉ là kế nghi binh. Nghi binh dương đông kích tay, giờ đến tượng binh để ta giao động. Một mặt cương chiếu tiền ta, hầu chân bước nuôi binh. Cứu chiến quyệt phải ta giúp toàn lực đứng đầu, dùng tổng tư hào hùng. Vì bước bỏ thành thì sẽ mất cả núi sông. Thế giặc hung hăng, ít có chống đâu xin đừng mắng đầm. Công liệu định trước mưu, ba chiến lược địch quân. Nếu để địch bình mình liên nguyên rơi vào tay giặc, ôi Thăng Long rồi sẽ ra sao? Không, không, các khanh ơi, bỏ kinh thành giả trẫm nao nao, còn tổ Long Miếu tổ tông đại việt tâu bể hạ, thần mạo muội đôi câu. Được, trẫm cho phép. Người cặp quân giỏi phải biết lượng sức ta với địch, lượng sức ta với địch. Người chỉ nước dối khanh cứ nói. Phải biết cân nhắc trọng khinh. Cân nhắc trọng khinh. Nhưng ai quân ta đang lâm vào thế bất lợi, nên nhớ lời Thượng Phụ Thái Sư, biết tiên đúng lúc chỉ là người tương giỏi. Biết lùi đúng lúc mới là người tương tài. Không, ta giúp tôi lực đinh vào trận này thì không khác nào đánh bạc, mà dốc cạn túi theo binh pháp. Tâu bệ hạ ấy là thất thất. Tâu bệ hạ theo binh pháp ấy là thất thất.
dù gian khổ thế không rơi. Gót lùi gót lòng sao đắng, lòng trung của tướng gọi hồn tiếng núi sông giao lòng. Lời khuyên bảo trọng thân vàng, toàn dân đang cần hoàng thượng chờ cơ quán công diệt thần. Lễ tần theo phò hoàng thượng, nước suối dòng đưa thần về kinh. Trước ngăn đường truy nã của quân Tam quân, tứ quân, tam tứ chính bản hạ, tam sơn lưu gia trung quân. Thank you.
phạm tội lượng danh tứ đế triều à, mau tránh đường cho ta đuổi bắt Thái Tông Trần Cảnh. Tôn Đức Nam bảo vệ vua Nam, người dân Việt dinh non sông Việt kỵ binh sao tên Lạc hồng bình lên.